biết bao lời đắng cay trên miệng đời đã xua tan giấc mộng lứa đôi. Em vẫn mơ hình bóng anh yêu suốt đời dẫu không bao giờ đến bên. Chắc có lẽ trong mỗi chúng ta ai cũng đã từng có cảm giác tạm gọi là người yêu cũ. Mình đừng nhớ một lời tâm sự của một người bạn. Anh ta tâm sự với tôi: đau lòng á, nhất là câu anh sẽ đưa em về, nhưng chắc đây là lần cuối anh và em gặp nhau. Đã hơn 7 năm kể từ lần cuối em ngồi sau xe của anh, em chưa một lần dám quay lại Sài Gòn. Giờ thì anh đã có vợ, có gia đình hạnh phúc, nhưng tình yêu tuổi trẻ của tụi mình vẫn ghi mãi trong tim của em.